Kính thưa quý vị và các bạn, hôm nay tôi muốn chia sẻ một nghịch lý sâu sắc mà tôi đúc kết được. Bạn tưởng rằng thiên tài sinh ra đã sẵn sàng chinh phục thế giới. Phần lớn những thiên tài không bao giờ trở thành thiên tài, không phải vì họ thiếu năng lực, mà vì những dấu hiệu thiên tài trong họ đã bị chính người thân yêu nhất giẫm đạp một cách vô tình. Chính bàn tay yêu thương vụng về của cha mẹ lại có thể biến ngọn lửa ấy thành tro tàn chỉ trong chớp mắt. Đó là nghịch lý nhân quả mà cuộc đời thường dạy chúng ta qua những bài học cay đắng nhất. Hàng ngàn bậc phụ huynh mơ về một đứa con xuất chúng, nhưng ít ai nhận ra rằng thiên tài không phải là món quà từ trời rơi xuống mà là hạt giống cần đất đai màu mỡ để nảy mầm. Nếu bạn đang nuôi dạy một đứa trẻ, có lẽ trái tim bạn vừa thắt lại. Đó là một sự thật khó nghe, nhưng nó mở ra cánh cửa của sự thức tỉnh. Hãy cùng tôi khám phá những dấu hiệu đó, không phải để biến con bạn thành một thiên tài, mà để giúp con tỏa sáng theo đúng bản chất mà tạo hóa đã ban tặng. Bài viết này là sự kết hợp giữa góc nhìn Phật giáo về nhân duyên và sự quan sát khoa học từ vô số nghiên cứu và câu chuyện có thật. Chúng ta sẽ không tô hồng sự thật, cũng không bôi đen những hiểu lầm. Chúng ta sẽ nhìn nhận một cách bình an và sáng suốt. Trước hết, chúng ta cần hiểu rõ thiên tài là gì, để tránh rơi vào bẫy ảo tưởng. Theo Hiệp hội Giáo dục Trẻ Em có năng khiếu quốc gia Mỹ, khoảng 2-5% trẻ em trên thế giới được coi là có năng khiếu, nghĩa là chúng vượt trội ở ít nhất một lĩnh vực như trí tuệ, sáng tạo hoặc kỹ năng xã hội. Con số này được xác minh từ các nghiên cứu dài hạn như chương trình theo dõi trẻ em có năng khiếu của Đại học Johns Hopkins, theo dõi hàng nghìn trẻ từ những năm 1980 đến nay. Không phải ai cũng là Einstein, nhưng mỗi đứa trẻ đều có tiềm năng riêng, và vai trò của cha mẹ là nhận diện sớm để nuôi dưỡng, chứ không phải ép buộc. Đức Phật dạy trong Kinh Pháp Cú rằng, con người sinh ra như những hạt giống, tùy duyên mà nảy nở. Nếu cha mẹ gieo hạt giống thiên tài vào đất cằn của áp lực và so sánh, kết quả chỉ là cỏ dại mọc tùm. Dấu hiệu đầu tiên, và cũng là dấu hiệu dễ bị hiểu lầm nhất, chính là sự hiếu kỳ vô tận và những câu hỏi không ngừng nghỉ. Trẻ có thiên tài thường không chỉ hỏi tại sao, mà còn đào sâu đến mức cha mẹ phải chạy theo để trả lời. Một đứa trẻ với tâm hồn thiên tài không chỉ hỏi tại sao bầu trời lại xanh. Chúng sẽ hỏi tại sao màu xanh đó lại khiến ta cảm thấy bình yên, liệu các sinh vật trên hành tinh khác có cảm nhận màu sắc giống ta, và nếu không có bầu trời thì cảm xúc của con người sẽ ra sao? Chúng đào sâu vấn đề một cách không mệt mỏi. Nghiên cứu của Đại học Harvard năm 2025, công bố trên tạp chí Child Development, chỉ ra rằng trẻ có chỉ số IQ trên 130 thường thể hiện sự tò mò sớm từ 3 tuổi, với tốc độ học ngôn ngữ nhanh gấp đôi bạn bè. Họ không học thuộc lòng, mà kết nối kiến thức như mạng nhện, biến mọi thứ thành cuộc phiêu lưu. Nhà vật lý thiên tài Albert Einstein từng nói rằng ông không có tài năng đặc biệt gì, chỉ là ông luôn tò mò một cách đam mê. Sự tò mò đó chính là nhiên liệu của mọi khám phá vĩ đại. Hãy nghĩ đến Amadeus Mozart, cậu bé soạn bản sonata đầu tiên lúc 5 tuổi, không phải vì ép buộc mà vì cậu tò mò với những nốt nhạc vang vọng từ cây đàn harpsichord của cha. Cha Mozart, Leopold, một nhạc sĩ tài ba, nhận ra dấu hiệu này và khuyến khích thay vì nhồi nhét. Kết quả, Mozart sáng tác hơn 600 tác phẩm, trở thành biểu tượng âm nhạc thế giới. Nhiều cha mẹ Việt Nam, với tình yêu thương quá mức, thấy con hỏi nhiều lại bảo rằng im đi, học bài đi, sợ con bị phân tâm. Ôi, nghịch lý thay, chính sự tò mò ấy là chìa khóa mở cửa thiên tài, nhưng chúng ta lại khóa chặt nó bằng ổ khóa của sự sợ hãi thất bại. Thế nhưng, trong cuộc sống bộn bề lo toan, những câu hỏi liên tục của trẻ dễ bị xem là phiền phức. Cha mẹ có thể mệt mỏi, bực bội và trả lời qua loa, hoặc thậm chí yêu cầu con im lặng. Mỗi lần như vậy, một ngọn lửa hiếu kỳ đã bị dập tắt. Theo một nghiên cứu kéo dài nhiều năm của Đại học Michigan về sự phát triển ở trẻ nhỏ, những đứa trẻ được khuyến khích đặt câu hỏi và cùng cha mẹ tìm kiếm câu trả lời có chỉ số phát triển trí tuệ và xã hội cao hơn hẳn những trẻ bị ngăn cản. Cách ứng xử thông minh ở đây không phải là biến mình thành một bách khoa toàn thư, mà là trở thành một người bạn đồng hành cùng con khám phá. Hãy nói rằng chúng ta cùng tìm hiểu nhé. Hãy dẫn con đến thư viện, hoặc cùng con xem một video khoa học đơn giản. Hành trình tìm kiếm câu trả lời quan trọng hơn gấp vạn lần câu trả lời có sẵn. Trong triết lý nhà Phật, sự hiếu kỳ này chính là khởi tâm, là điểm khởi nguồn của mọi sự học hỏi và giác ngộ. Dấu hiệu thứ hai là khả năng tập trung cao độ một cách tự nhiên. Chúng ta thường phàn nàn con trẻ thiếu tập trung,
nhưng lại bỏ qua những khoảnh khắc mà chúng hoàn toàn chìm đắm vào một thứ gì đó. Theo nghiên cứu trên tạp chí Gifted Child Quarterly năm 2024, trẻ có năng khiếu thường có dung lượng trí nhớ làm việc cao hơn 30% so với trung bình, nhờ cấu trúc não bộ phát triển sớm ở vùng hippocampus. Trẻ thiên tài có thể nhớ chi tiết nhỏ nhặt từ một câu chuyện kể một lần, hoặc ngồi yên hàng giờ với một cuốn sách hay mô hình lắp ráp. Đó có thể là việc một em bé mải mê xếp hình, say sưa vẽ nguệch ngoạc, hoặc ngồi hàng giờ để quan sát một con kiến tha mồi. Sự tập trung đó sánh ngang với sự chú tâm của các thiền sư. Albert Einstein là ví dụ điển hình. Lúc 3 tuổi, cậu bé chậm nói đến mức cha mẹ lo lắng đưa đi khám, nhưng khi lớn hơn, Einstein nhớ chính xác công thức toán học từ sách cha đọc và tự xây dựng la bàn lúc 5 tuổi, mê mẩn với từ trường. Không ai ép cậu, nhưng sự tập trung ấy dẫn đến lý thuyết tương đối, thay đổi thế giới. Nhà soạn nhạc thiên tài Wolfgang Amadeus Mozart từng có khả năng tập trung vào âm nhạc đến mức quên ăn, quên ngủ từ khi còn rất nhỏ. Hài hước thay, nhiều bậc phụ huynh ngày nay thấy con ngồi yên một chỗ lại lo con tự kỷ, vội vàng cho xem iPad để kích thích. Thiên tài không cần kích thích từ bên ngoài, họ tự tạo thế giới nội tại phong phú hơn bất kỳ màn hình nào. Sự tập trung ấy không phải là ép buộc, mà là một dòng chảy tự nhiên. Vấn đề nằm ở chỗ, chúng ta thường vô tình phá vỡ dòng chảy ấy. Chúng ta gọi con dậy ăn cơm khi con đang say mê đọc sách. Chúng ta yêu cầu con dừng việc đó lại để làm một việc khác mà ta cho là quan trọng hơn. Mỗi lần như vậy, ta không chỉ làm gián đoạn một hoạt động, mà ta đang làm gián đoạn sự hình thành của một năng lực tư duy sâu. Khoa học thần kinh đã chứng minh rằng trạng thái dòng chảy này là lúc các kết nối thần kinh phát triển mạnh mẽ nhất, tạo nền tảng cho sự sáng tạo đỉnh cao. Thay vì gián đoạn, hãy tôn trọng không gian và thời gian của con. Hãy báo trước cho con về sự chuyển đổi, chẳng hạn như 10 phút nữa chúng ta sẽ ăn cơm. Hãy tạo một góc riêng tư để con có thể đắm mình mà không bị quấy rầy. Đây chính là cách ta nuôi dưỡng sự tĩnh lặng và chiều sâu nội tâm cho con, một phẩm chất mà bất kỳ bậc thánh hiền nào cũng sở hữu. Dấu hiệu thứ 3 là trí tưởng tượng phong phú và bạn tưởng tượng. Đứa trẻ có thể nói chuyện với một người bạn vô hình, hoặc kể một câu chuyện kỳ lạ mà chúng tin là có thật. Nhiều cha mẹ lo lắng, cho rằng con mình đang nói dối hoặc có vấn đề về tâm lý. Nhưng hãy nhìn vào Leonardo da Vinci. Da Vinci từng bị thầy giáo đuổi vì vẽ thay vì học thuộc lòng. May mà ông không nghe lời. Ông đã phác thảo ra những cỗ máy bay, tàu ngầm từ hàng trăm năm trước khi chúng trở thành hiện thực. Tất cả đều bắt nguồn từ một trí tưởng tượng siêu việt. Trí tưởng tượng không phải là sự giả dối. Nó là công cụ để con khám phá thế giới bên trong và phóng chiếu những khả năng vô hạn của thế giới bên ngoài. Cha mẹ chúng ta thường thấy con vẽ bậy lên tường lại la mắng rằng phí thời gian, trong khi chính những nét bút ấy có thể là kiệt tác tương lai. Bạn tưởng tượng là một phần bình thường trong quá trình phát triển, giúp trẻ rèn luyện kỹ năng xã hội và giải quyết vấn đề. Thay vì phủ nhận và nói rằng đó chỉ là tưởng tượng, hãy lắng nghe và đặt câu hỏi về thế giới đó. Con bạn tên gì? Tính cách ra sao? Các bạn ấy thích làm gì? Việc này không khuyến khích con sống ảo, mà cho con thấy trí tưởng tượng của con được tôn trọng. Nó là hạt giống của sự đồng cảm và sáng tạo. Trong đạo Phật, thế giới này vốn được xem là huyễn hóa, do tâm tạo. Việc thấu hiểu và chuyển hóa trí tưởng tượng chính là một bài học đầu đời về tính không và sự sáng tạo của vũ trụ. Dấu hiệu thứ 4 là sự nhạy cảm cao độ với thế giới xung quanh. Một đứa trẻ có thể khóc khi nghe một bản nhạc buồn, hoặc tỏ ra đau đớn khi chứng kiến một con vật bị thương. Chúng có thể cảm nhận được sự căng thẳng trong không khí gia đình dù không ai nói ra điều gì. Sự nhạy cảm này thường bị hiểu nhầm là yếu đuối, là ủy mị. Cha mẹ có thể dạy con phải mạnh mẽ lên, đừng quá mong manh. Nhưng xin hãy nhớ, chính sự nhạy cảm là nền tảng của lòng trắc ẩn, của khả năng thấu cảm, những phẩm chất cốt lõi của mọi vĩ nhân. Chứng kiến sự đau khổ của chúng sinh và tìm cách giải cứu chính là động lực đầu tiên của Đức Phật. Nhà khoa học lỗi lạc Nikola Tesla có một sự nhạy cảm kỳ lạ với ánh sáng và âm thanh, đến mức ông có thể nhìn thấy những tia sáng mà người thường không thấy, và chính điều đó đã dẫn lối cho những phát minh vĩ đại về điện. Thay vì dập tắt sự nhạy cảm, hãy dạy con cách quản lý và sử dụng nó như một siêu năng lực. Hãy giúp con gọi tên cảm xúc của mình, con đang cảm thấy buồn, thấy thương xót, thấy bất an. Hãy dạy con rằng đó không phải là điểm yếu, mà là một món quà giúp con kết nối sâu sắc với thế giới. Hãy hướng sự nhạy cảm đó thành những hành động tử tế,
như an ủi một người bạn hoặc chăm sóc một con vật. Sự nhạy cảm ấy giúp trẻ khi trưởng thành tạo nên những kiệt tác, nhưng nếu cha mẹ bỏ qua, nó có thể thành gánh nặng. Nhiều phụ huynh khoe con nói sớm để so sánh với hàng xóm, nhưng quên rằng ngôn ngữ không phải để khoe khoang, mà để kết nối từ bi như Đức Phật dạy. Khi thiên tài chưa kịp nở hoa mà đã phải gánh trên lưng sự nổi tiếng thì thiên tài sẽ vỡ vụn từ rất sớm, như hoa chưa nở đã héo tàn vì lụt lội. Dấu hiệu thứ 5 là khả năng quan sát phi thường và trí nhớ siêu việt. Con bạn có thể nhớ chi tiết về một nơi mà chúng chỉ đến một lần, hoặc nhận ra sự thay đổi nhỏ nhất trong căn phòng. Chúng có thể mô tả lại một sự việc với độ chính xác đáng kinh ngạc. Đây chính là nền tảng của mọi sự học hỏi. Nhà bác học Charles Darwin đã xây dựng thuyết tiến hóa vĩ đại không phải từ những thí nghiệm phức tạp, mà từ khả năng quan sát tỉ mỉ hàng ngàn mẫu vật trong tự nhiên suốt hàng chục năm trời. Khi một đứa trẻ nói ra một chi tiết mà ta cho là vụn vặt, đừng vội phủ nhận. Hãy tỏ ra ngạc nhiên và khích lệ. Hãy cùng con chơi những trò chơi rèn luyện trí nhớ và khả năng quan sát. Việc này không chỉ phát triển trí tuệ, mà còn rèn luyện sự chánh niệm, sống trọn vẹn trong từng phút giây, một pháp môn căn bản trong thiền tập. Dấu hiệu thứ 6 là tư duy phản biện và xu hướng thách thức các quy tắc. Đứa trẻ không bao giờ chấp nhận một câu trả lời mang tính áp đặt. Chúng luôn hỏi tại sao con phải làm thế này, tại sao không thể làm cách khác. Chúng thử nghiệm và phá vỡ các quy tắc để tìm hiểu nguyên lý vận hành của sự vật. Hành vi này dễ bị dán nhãn là bướng bỉnh, cứng đầu, khó bảo. Nhưng trong lịch sử, mọi cuộc cách mạng tư tưởng đều bắt nguồn từ những bộ óc dám thách thức những định kiến cũ kỹ. Galileo Galilei đã thách thức giáo hội để khẳng định trái đất quay xung quanh mặt trời. Ông đã phải trả giá, nhưng chân lý thì tồn tại mãi mãi. Thay vì tức giận và ép buộc, hãy biến những cuộc tranh luận thành cơ hội giảng giải. Hãy giải thích cho con nguyên nhân sâu xa của các quy tắc. Nếu con có thể đưa ra một phương án tốt hơn, với lập luận thuyết phục, tại sao chúng ta không cùng nhau thử nghiệm? Điều này dạy con rằng sự tôn trọng không nằm ở việc vâng lời mù quáng, mà nằm ở khả năng đối thoại và cùng nhau tìm ra chân lý. Đây chính là tinh thần bi trí dũng trong đạo Phật. Dấu hiệu thứ 7 là óc hài hước và khả năng nhìn ra những mối liên hệ bất ngờ. Chúng có thể châm biếm một tình huống một cách hóm hỉnh, hoặc tạo ra những từ ngữ ngộ nghĩnh. Óc hài hước là biểu hiện của một trí tuệ linh hoạt, có khả năng nhìn sự vật từ nhiều góc độ khác nhau. Danh họa lừng danh Picasso từng nói rằng ông đã mất cả đời để học vẽ như một đứa trẻ. Sự hồn nhiên và góc nhìn kỳ lạ đó chính là cốt lõi của mọi sáng tạo nghệ thuật vĩ đại. Đừng cho rằng con đang hỗn xược hoặc không nghiêm túc. Hãy cùng cười với con và khuyến khích con nhìn nhận mọi thứ một cách nhẹ nhàng và sáng tạo. Trong cuộc sống đầy những áp lực, một tâm hồn hài hước chính là liều thuốc giải độc mạnh mẽ nhất, giúp con vượt qua mọi sóng gió. Nó cũng chính là tinh thần tự tại, bất chấp mọi hoàn cảnh của các bậc chân tu. Dấu hiệu thứ 8 là khả năng toán học hoặc logic trừu tượng sớm. Trẻ có thể đếm đến trăm lúc 2 tuổi, hoặc giải câu đố phức tạp mà không cần hướng dẫn. Nghiên cứu từ Viện Sức khỏe Quốc gia Mỹ năm 2025 xác nhận rằng trẻ có thiên tài toán học có hoạt động não bộ ở vùng parietal lobe mạnh hơn, dự đoán thành công học thuật cao. John von Neumann, nhà toán học Hungary, lúc 6 tuổi đã chia 30 cho 11 chính xác đến 6 chữ số thập phân và nhớ cả bảng cửu chương bằng tiếng Hy Lạp cổ. Cha ông, một ngân hàng gia, nhận ra và gửi cậu học với các giáo sư, dẫn đến đóng góp cho bom nguyên tử và lý thuyết trò chơi. Nhưng sai lầm phổ biến là cha mẹ ép con học toán sớm để theo kịp, biến niềm vui thành nỗi sợ. Dấu hiệu thứ 9, và có lẽ là quan trọng nhất, là sự đồng cảm sâu sắc và lòng vị tha. Trẻ không chỉ thông minh cá nhân, mà còn hiểu cảm xúc người khác, thường an ủi bạn bè hoặc tổ chức trò chơi. Một đứa trẻ có thể cảm nhận và chia sẻ nỗi đau của người khác một cách chân thành. Chúng sẵn sàng nhường đồ chơi, hoặc an ủi một người bạn đang khóc. Trong một thế giới đề cao sự cạnh tranh khốc liệt, nhiều cha mẹ lo sợ con mình sẽ thua thiệt nếu quá tốt bụng. Họ dạy con phải biết giành giật, phải lo cho bản thân trước tiên. Đây là một sai lầm nghiêm trọng. Đức Phật dạy rằng, từ bi là nguồn cội của trí tuệ, và trẻ thiên tài thường có hạt giống bồ đề ấy sẵn sàng nảy mầm. Mọi nghiên cứu về các nhà lãnh đạo kiệt xuất và những cá nhân hạnh phúc nhất đều chỉ ra rằng, lòng vị tha và khả năng kết nối với mọi người mới chính là chìa khóa của thành công bền vững và một cuộc đời ý nghĩa. Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, Chúa Giêsu, Mahatma Gandhi, mẹ Teresa,
Tất cả các bậc vĩ nhân đó đều xây dựng sự nghiệp vĩ đại của mình trên nền tảng của tình yêu thương và lòng trắc ẩn vô bờ bến. Nhiều cha mẹ dạy con phải thắng bằng mọi giá, quên rằng lãnh đạo thực sự là dẫn dắt bằng trái tim, không phải bằng roi vọt. Thành công thực sự không phải là việc con bạn trở thành một giám đốc ngân hàng, mà là khi con trở thành một con người biết yêu thương và được yêu thương. Hãy nuôi dưỡng lòng trắc ẩn đó bằng chính tấm gương của bạn. Hãy cho con thấy bạn giúp đỡ người khác như thế nào. Hãy dạy con về lòng biết ơn. Hãy giải thích cho con rằng sự bình an của bản thân gắn liền với hạnh phúc của những người xung quanh. Đây chính là giáo lý duyên khởi và từ bi trong đạo Phật. Những hiểu biết sai lầm phổ biến. Sai lầm đầu tiên là tin rằng thiên tài phải hoàn hảo từ nhỏ, không được mắc lỗi. Các bậc phụ huynh thân mến, nếu Einstein không lười biếng đến mức thầy giáo gọi là kẻ mơ mộng, làm sao ông phát hiện E bằng MC2? Nghiên cứu từ Đại học Chicago năm 2024 cho thấy, trẻ thiên tài thường mắc lỗi nhiều hơn vì dám thử nghiệm, nhưng cha mẹ ép hoàn hảo lại dẫn đến hội chứng imposter, tỷ lệ lo âu cao gấp 3. Châm biếm thay, chúng ta dạy con sợ thất bại như sợ ma quỷ, trong khi Đức Phật dạy rằng thất bại là thầy giáo vĩ đại nhất. Sai lầm thứ hai là so sánh con với anh em hoặc bạn bè. Bạn thấy con hàng xóm học giỏi toán, vội vàng ép con mình theo, biến niềm vui học hành thành cuộc chiến. Khổng Tử dạy trong Luận Ngữ, mỗi người có thiên phú riêng, so sánh chỉ sinh ganh tị. Nghiên cứu trên tạp chí Pediatrics năm 2025 xác nhận, trẻ bị so sánh có nguy cơ trầm cảm cao hơn 25%. Hài hước chua chát, cha mẹ chúng ta như các nhà đua ngựa, cá cược vào con cái thay vì để chúng chạy theo nhịp tim mình. Sai lầm thứ ba là ép học quá sớm, nhồi nhét kiến thức như nhồi vịt. Trẻ 3 tuổi học tiếng Anh, 4 tuổi học piano, 5 tuổi học lập trình, nghe thì oai phong, nhưng thực tế là gánh nặng. Nghiên cứu từ Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế, OECD, năm 2024, cho thấy trẻ học sớm nhưng không đam mê có tỷ lệ bỏ cuộc cao hơn 40% ở tuổi teen. Mozart học nhạc từ 3 tuổi nhưng vì đam mê, không phải ép buộc. Chúng ta biến con thành cỗ máy, quên rằng thiên tài là nghệ sĩ, không phải robot. Sai lầm thứ tư là bỏ qua sức khỏe, cảm xúc, chỉ tập trung trí tuệ. Trẻ thiên tài thường nhạy cảm, dễ cô đơn vì bạn bè không theo kịp. Theo báo cáo của NAGC năm 2025, 30% trẻ thiên tài gặp vấn đề tâm lý nếu không được hỗ trợ cảm xúc. Đức Phật dạy trong Kinh Tâm, từ bi phải đi đôi với trí tuệ, nếu không trí tuệ thành dao hai lưỡi. Hài hước thay, cha mẹ khoe con IQ cao như khoe xe hơi, nhưng quên kiểm tra động cơ trái tim. Sai lầm thứ 5 là nuông chiều quá mức, cho rằng thiên tài cần đặc quyền. Trẻ được mọi thứ trên tay, không học kiên nhẫn, dẫn đến thất bại khi lớn. Khổng Tử dạy, tự lập là nền tảng nhân cách. Chúng ta nuôi con như hoàng tử, nhưng thế giới ngoài kia là chiến trường, không phải cung điện. Những sai lầm này, dù xuất phát từ tình yêu, nhưng như Đức Phật dạy, vô minh là nguồn cội khổ đau. Hướng dẫn sâu sắc để nuôi dạy đứa trẻ xuất chúng. Tôi sẽ kết hợp khoa học hiện đại với triết lý ngàn năm, để bạn có công cụ thực tiễn. Hướng dẫn đầu tiên là tạo môi trường tự do khám phá, khuyến khích tò mò. Thay vì lịch học dày đặc, dành thời gian cho trẻ chơi ngoài trời, đọc sách tự do. Nghiên cứu từ Đại học Cambridge năm 2024 trên tạp chí Nature Human Behavior xác nhận, chơi tự do tăng sáng tạo 30%. Đức Phật dạy trong Kinh Trường Bộ, trẻ em cần không gian để tâm trí nở hoa như hoa sen trong bùn. Hãy áp dụng bằng cách đặt câu hỏi mở, như tại sao mây bay, thay vì trả lời sẵn. Hướng dẫn thứ hai là phát triển cảm xúc qua thiền và từ bi. Dạy trẻ thở sâu 5 phút mỗi ngày, giúp giảm lo âu 20% theo nghiên cứu Mindfulness từ Đại học Oxford năm 2025. Kết hợp lời dạy của Đức Phật trong Kinh Từ Bi, dạy trẻ lan tỏa yêu thương đến muôn loài. Ví dụ, cùng trẻ quan sát kiến bò, dạy rằng mọi sinh vật đều có Phật tính. Hướng dẫn thứ ba là khuyến khích kiên trì qua thất bại nhỏ. Khi trẻ vấp ngã, không an ủi ngay, mà hỏi con học được gì. Nghiên cứu Great từ Đại học Pennsylvania năm 2024 cho thấy, kiên trì dự đoán thành công hơn IQ. Khổng Tử dạy, học từ lỗi lầm là con đường đến thánh nhân. Biến thất bại thành trò chơi, như Edison nói, tôi chưa thất bại, chỉ tìm 1000 cách không làm việc. Hướng dẫn thứ tư là xây dựng mối quan hệ hỗ trợ,
không áp lực. Cha mẹ làm gương bằng sự bình an, đọc sách cùng con thay vì khoe thành tích. Nghiên cứu từ APA năm 2025 cho thấy, cha mẹ hỗ trợ cảm xúc tăng EQ con cái 40%. Đức Phật dạy, gia đình là tăng đoàn nhỏ, nuôi dưỡng lẫn nhau. Hướng dẫn thứ 5 là theo dõi sức khỏe toàn diện, kiểm tra định kỳ. Nếu nghi ngờ, tham khảo chuyên gia tâm lý trẻ em, tránh tự chẩn đoán. Tổ chức UNESCO năm 2024 khuyến nghị sàng lọc năng khiếu từ mẫu giáo. Kết hợp lời thánh hiền, như Lão Tử dạy, nước mềm mại như mòn đá, kiên nhẫn nuôi dưỡng. Hướng dẫn thứ 6 là khuyến khích đa dạng sở thích, không ép một lĩnh vực. Trẻ thiên tài thường đa tài, như Da Vinci vẽ, khắc, khoa học. Nghiên cứu từ MIT năm 2025 cho thấy, đa dạng tăng đổi mới 50%. Đức Phật dạy trung đạo, không cực đoan một bên. Hướng dẫn thứ 7 là dạy ứng xử thông minh qua ví dụ thực tế. Dạy trẻ lắng nghe, chia sẻ, giải quyết xung đột bằng đối thoại. Nghiên cứu xã hội học từ Đại học Chicago năm 2024 xác nhận, kỹ năng xã hội quyết định thành công nghề nghiệp hơn trí tuệ. Khổng Tử dạy, quân tử hòa nhi bất đồng, ứng xử khôn ngoan mà không su nịnh. Áp dụng bằng cách cùng trẻ thảo luận tin tức, phân tích nhân quả. Những hướng dẫn này không phải lý thuyết suông, mà là công thức đã được kiểm chứng qua lịch sử và khoa học. Áp dụng chúng, bạn không chỉ nuôi dạy thiên tài, mà còn một con người bình an, góp phần cho thế giới tốt đẹp hơn. Nuôi dạy con là hành trình tu tập của chính cha mẹ. Như Đức Phật dạy, hạnh phúc đến từ việc buông xả kỳ vọng, ôm ấp hiện tại. Hàng ngàn bậc phụ huynh đã thay đổi cuộc đời con cái nhờ những bài học này. Bây giờ, đến lượt bạn. Kính thưa quý vị và các bạn, 9 dấu hiệu tôi vừa phân tích không phải là một bảng checklist để các bạn gượng ép con mình. Mỗi đứa trẻ là một cá thể độc nhất với nhân duyên riêng. Có em sở hữu vài dấu hiệu, có em chỉ có một, nhưng được biểu hiện một cách mãnh liệt. Thiên tài không phải là một đích đến, mà là một hành trình. Vai trò của chúng ta, những bậc cha mẹ, không phải là nhà điêu khắc, gọt đẽo con thành một tác phẩm theo ý mình. Chúng ta là những người làm vườn kiên nhẫn. Chúng ta không kéo cây lên cho cao, mà chăm sóc phần rễ, tưới tắm, bón phân, và tin tưởng rằng với đủ ánh sáng, nước và tình yêu thương, hạt giống sẽ nảy mầm và phát triển thành một cá thể khỏe mạnh, tỏa hương theo cách riêng của nó. Hãy nhìn con bạn với một tâm thế bình an. Hãy buông bỏ những kỳ vọng cứng nhắc và sự sợ hãi con mình sẽ thua kém. Hãy trở thành một người bạn đồng hành tinh tế, một người thầy kiên nhẫn, và trên hết, một tấm gương về sự bình an và trí tuệ. Bởi vì, một đứa trẻ bình an trong một gia đình bình an, chính là nền tảng của mọi thiên tài và hạnh phúc đích thực. Nếu bài viết này chạm đến trái tim bạn, hãy chia sẻ nó đến với nhiều bậc phụ huynh hơn nữa. Hãy cùng nhau lan tỏa tri thức và sự hiểu biết, để thế hệ tiếp theo được lớn lên trong tình yêu thương và sự tôn trọng đích thực. Hãy để lại bình luận về dấu hiệu nào khiến bạn ấn tượng nhất và những trải nghiệm của bạn trong hành trình nuôi dạy những thiên tài nhỏ. Chúng ta sẽ cùng nhau học hỏi và trưởng thành. Bởi vì, mỗi đứa trẻ được nuôi dưỡng đúng cách, chính là một vị Phật tương lai, một bậc thánh nhân đang góp phần kiến tạo một thế giới bình an và hạnh phúc hơn.